mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNC. Trong lúc Trung Quốc kịch liệt phản bác tin đồn, nước này tiến hành vụ thử vũ khí siêu thanh đầu tiên, thì nguồn tin từ tình báo Mỹ lại tiếp tục cập nhật. Trung Quốc thực chất đã tiến hành tới 2 vụ thử vũ khí siêu thanh, chứ không phải một. Vậy thực hư là thế nào? Ai đúng, ai sai? Trước những tình tiết hé lộ sự phát triển vượt bậc của Trung Quốc trên đấu trường quân sự, trong cuộc đua khí tài, Hoa Kỳ không khỏi dấy lên những nỗi lo ngại. Cũng chính vì lẽ đó, Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA tuyên bố sẽ thành lập một đơn vị chuyên trách riêng chỉ để theo dõi mọi động thái của Trung Quốc để ra kế sách đối phó với những cuộc họp liên tục hàng tuần. Một nước đi đáng chú ý và mạnh tay nhất của chính quyền Hoa Kỳ dành cho Trung Quốc không thể không nhắc đến việc Thượng viện Mỹ thông qua dự luật cấm vận Trung Quốc ở Biển Đông trong tuần này. Cụ thể đó là gì và truyền thông lẫn giới chuyên gia quân sự Trung Quốc đã lập tức đáp lời ra sao? Trở lại với câu chuyện chiến sự ở vùng trời Đài Loan, 2 ngày liên tiếp vào giữa tuần, chiến cờ Trung Quốc giang hàng khuấy đảo. Động thái này báo hiệu cho điều gì? Trước những thế trận quyết liệt của Trung Quốc đối với hòn đảo Đài Loan, ứng viên đại sứ Mỹ tại Trung Quốc đã cứng rắn chỉ trích Trung Quốc. Cùng lúc đó, ở vùng chiến sự biên giới trên dãy Himalaya, Ấn Độ đang trang bị dàn hỏa lực tân tiến để sẵn sàng tiếp chiêu Trung Quốc. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. NATO thông qua chiến lược ngăn chặn mọi mối đe dọa từ Nga. Mỹ tăng cường hợp tác quân sự với Romania ở Biển Đen. Đã đến lúc Mỹ và Triều Tiên đàm phán bền vững và nghiêm túc. Taliban kêu gọi Mỹ rã băng khối tài sản của Afghanistan. Ông Donald Trump ra mắt nền tảng mạng xã hội riêng. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 22 tháng 10 ngay sau đây. Những tin đồn xoay quanh việc Trung Quốc đã tiến hành thử vũ khí siêu thanh từ hồi tháng 8 được đăng tải bởi tờ Financial Times cho đến nay vẫn chưa thể ngã ngũ, bởi lẽ một phần vì vẫn chưa có bằng chứng cụ thể. Mặt khác, phía Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng phủ nhận và cho rằng nước này chỉ đang thử nghiệm định kỳ đối với một phương tiện vũ trụ để đánh giá lại chất lượng. Tuy vậy, tờ Financial Times vào hôm qua 21 tháng 10 tiếp tục tung thêm một tin chấn động, đó là Trung Quốc đã tiến hành đến 2 cuộc thử nghiệm vũ khí siêu thanh trong những tháng gần đây. Thông tin này được trích dẫn từ những nguồn thạo tin có liên quan đến lực lượng tình báo Mỹ. Cụ thể, tiết lộ từ 4 nguồn thạo tin cho biết, vào ngày 27 tháng 7, quân đội Trung Quốc đã phóng một tên lửa sử dụng hệ thống bắn phá quỹ đạo phân đoạn FOPS, vốn được Mỹ và Liên Xô nghiên cứu trong chiến tranh lạnh, để phóng một phương tiện lướt siêu thanh có khả năng hạt nhân bay quanh trái đất lần đầu tiên trước khi tăng tốc về phía mục tiêu. Trong bài báo trước đó, tờ Financial Times đưa tin có phần không khớp về thời gian khi cho rằng vụ phóng thử đầu tiên của Trung Quốc diễn ra vào tháng 8 chứ không phải vào cuối tháng 7. Tuy vậy, tờ báo không đề cập thêm về vấn đề này. Financial Times tiếp tục dẫn lời các nguồn thạo tin cho rằng Trung Quốc sau đó đã tiến hành một vụ thử vũ khí siêu thanh thứ hai vào ngày 13 tháng 8. Cũng theo nguồn tin, chỉ với riêng báo cáo về vụ thử đầu tiên đã khiến cho Lầu Năm Góc và tình báo Mỹ lo ngại về việc Bắc Kinh đang giành được vị thế trong cuộc chạy đua phát triển thế hệ vũ khí mới. Trước khi lên máy bay không lực 1 để thực hiện chuyến bay đến Pennsylvania vào hôm 20 tháng 10, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đã trả lời phỏng vấn rằng ông lo lắng về tên lửa siêu thanh của Trung Quốc. Cuối tuần trước, khi Financial Times đăng bài báo về vụ thử đầu tiên, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Mỹ John Kirby khẳng định sẽ không bình luận về các chi tiết cụ thể của báo cáo thử nghiệm, nhưng nói thêm rằng chúng tôi đã nói rõ những lo ngại của mình về những khả năng quân sự mà Trung Quốc tiếp tục theo đuổi. Những khả năng chỉ làm gia tăng căng thẳng trong khu vực và hơn thế nữa, đó là một lý do tại sao chúng tôi coi Trung Quốc là thách thức số 1 trong cuộc đua phát triển quân sự. Các chuyên gia không gian và tên lửa của Mỹ cũng đã tranh luận về vụ thử của Trung Quốc. Về phía Trung Quốc, như FBNC đã đưa tin, Bộ Ngoại giao nước này đã phủ nhận tin đồn phóng vũ khí siêu thanh và khẳng định rằng họ chỉ phóng một chiếc máy bay vũ trụ bình thường. Nhưng Financial Times nhắc lại rằng cuộc thử nghiệm mà phía Bắc Kinh viện dẫn đúng là có diễn ra tại sa mạc Gobi, nhưng đã được tiến hành vào ngày 16 tháng 7. Trước những thông tin mâu thuẫn và thắc mắc từ truyền thông quốc tế, Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington vẫn từ chối bình luận vào hôm thứ Tư 20 tháng 10. Phát biểu với tờ báo quân sự Stars and Stripes của Mỹ tại Đức tuần này, Đô đốc Chuck Richard, chỉ huy Bộ Tư lệnh Chiến lược Mỹ STRATCOM, người đã đưa ra nhiều cảnh báo về năng lực hạt nhân của Trung Quốc trong năm nay, lưu ý rằng một hoặc hai hoặc nhiều vụ thử bất ngờ và đầy ngoạn mục của Trung Quốc càng góp phần khẳng định phía Bắc Kinh đã sẵn sàng cho bất kỳ chiến lược hạt nhân nào trên đấu trường thế giới. Vào mùa hè, các bức ảnh vệ tinh rò rỉ cũng đã cho thấy Trung Quốc đang xây dựng hàng trăm hầm chứa tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Đáng chú ý, người phát ngôn Điện Kremlin nước Nga Dmitry Peskov vào hôm thứ Ba 19 tháng 10 đã lên tiếng bênh vực rằng nếu Trung Quốc có tiến hành một vụ thử vũ khí siêu thanh thì điều đó cũng không vi phạm luật pháp quốc tế, không gây ra mối đe dọa nào đối với Nga và thực chất thì Hoa Kỳ cũng có các vụ thử nghiệm vũ khí tương tự. Trước những nỗi lo ngày một rõ rệt về chiến lược quân sự lẫn khí tài của Trung Quốc, FBNC đã đưa tin về việc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA đã phải thành lập một nhóm chuyên trách ứng phó với Trung Quốc và những mối đe dọa an ninh từ Bắc Kinh hồi đầu tháng 10. Trong một cuộc phỏng vấn vào thứ Tư tuần này 20 tháng 10, Giám đốc CIA William Burns cho biết thêm rằng CIA sẽ tổ chức các cuộc họp hàng tuần về các mối đe dọa từ Trung Quốc. Giám đốc CIA William Burns hồi đầu tháng cũng đã chỉ đích danh chính phủ chứ không phải người dân Trung Quốc đang gây ra các mối đe dọa. Ngoài ra, ông cho biết CIA vẫn tập trung xử lý những hành động hung hăng của Nga, Triều Tiên và Iran. Tuy nhiên, cựu nhà phân tích và sĩ quan CIA Philip Girardi nói với hãng tin Sputnik rằng việc tạo ra một nhóm chuyên trách tập trung về chiến lược Trung Quốc có thể dẫn đến suy nghĩ chủ quan, ảnh hưởng đến toàn bộ quá trình đánh giá thông tin tình báo. Chẳng hạn như bỏ quên năng lực mạng bất đối xứng của Nga đã thể hiện rõ rệt qua các vụ tấn công mạng mà chính quyền Hoa Kỳ đã nỗ lực tố cáo. Bộ Thương mại hôm thứ Tư 20 tháng 10 đã công bố một quy định được chờ đợi từ lâu mà các quan chức Mỹ hy vọng sẽ giúp ngăn chặn việc xuất khẩu hoặc bán lại phần mềm và thiết bị hack cho Trung Quốc, Nga và các quốc gia có liên quan khác vì lý do an ninh quốc gia mà không có giấy phép từ Cục Công nghiệp và An ninh BIS của Bộ. Phương Tây đã nhiều lần cáo buộc Nga và Trung Quốc tấn công mạng nhằm vào các chính phủ của họ, điều mà cả hai quốc gia đều phủ nhận. Cả Nga và Trung Quốc đều bày tỏ sự sẵn sàng hợp tác để cùng đối diện với vấn đề này. Trong một nỗ lực khác của Hoa Kỳ nhằm siết gọng kìm với Trung Quốc trên đấu trường biển, Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ đã vừa thông qua dự luật mang tên Đạo luật trừng phạt Biển Đông và Biển Hoa Đông 2021 do hai thượng nghị sĩ Marco Rubio thuộc đảng Cộng hòa và Ben Cardin thuộc đảng Dân chủ bảo trợ. Thông báo phê duyệt được thượng nghị sĩ Bob Menendez, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ đăng tải vào ngày 20 tháng 10 trên Twitter. Tuy nhiên, dự luật vẫn còn phải được Hạ viện thông qua và phải có chữ ký cuối cùng của Tổng thống. Theo đạo luật mới này, những quy định trừng phạt hà khắc nhất sẽ được chính quyền Tổng thống Joe Biden áp dụng với các cá nhân và thực thể Trung Quốc tham gia vào các nỗ lực hung hăng phi pháp của Bắc Kinh nhằm yêu sách chủ quyền hàng hải trên Biển Đông và Biển Hoa Đông. Từ việc xây dựng các dự án phi pháp cho đến các hành động hoặc chính sách đe dọa hòa bình, ổn định tại các vùng biển tranh chấp. Cụ thể hơn, Tổng thống Mỹ có thể phong tỏa tài sản, từ chối cấp hoặc tước thị thực đối với các cá nhân tham gia vào những điều nêu trên. Ngoài ra, dự luật cũng cấm các tổ chức tại Mỹ đầu tư hoặc cung cấp bảo hiểm cho các dự án liên quan đến các bên bị cấm vận. Dự luật còn yêu cầu bổ sung lệnh trừng phạt tổ chức tài chính nước ngoài hỗ trợ cho người bị trừng phạt. Thậm chí, theo điều khoản trong đạo luật, Bộ Ngoại giao phải báo cáo định kỳ với Quốc hội Mỹ danh sách các quốc gia công nhận yêu sách của Trung Quốc đối với các vùng lãnh thổ tranh chấp. Và từ đây, một số gói viện trợ nước ngoài sẽ bị đóng băng với các quốc gia này. Ngay lập tức, các nhà phân tích Trung Quốc trong cùng ngày đã gọi đây là một thủ đoạn mới của các chính trị gia Mỹ cực đoan theo lập trường chống Trung Quốc, nhằm gây rắc rối cho mối quan hệ Trung Mỹ, trong bối cảnh chính quyền ông Biden đang cố gắng xoa dịu căng thẳng trong mối quan hệ song phương với Trung Quốc. Tuy vậy, các chuyên gia Trung Quốc lạc quan rằng đạo luật này sẽ khó được Quốc hội Mỹ thông qua và chính thức áp dụng, vì các chuyên gia cho rằng cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ đang đến gần. Hầu hết các nhà lập pháp và cử tri Mỹ sẽ tập trung vào các vấn đề trong nước hơn là các vấn đề quốc tế. Vì vậy, Quốc hội sẽ ít quan tâm đến việc thúc đẩy đạo luật dành cho một nước ngoài trong thời điểm này. Theo Lu Xiang, một nhà nghiên cứu tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, đã cảnh báo rằng Trung Quốc chắc chắn sẽ thực hiện các biện pháp đối phó, chẳng hạn như cấm tàu Mỹ sử dụng các dự án công cộng mà Trung Quốc xây dựng ở Biển Đông. Còn theo Su Liping, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Đông Nam Á tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc ở Bắc Kinh, nói với Thời báo Hoàn Cầu vào hôm thứ Tư 20 tháng 10 rằng Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh vào tháng tới. Vì vậy, động thái của các chính trị gia Hoa Kỳ có khả năng là chiến lược tận dụng thời cơ, truyền bá lý thuyết về mối đe dọa mang tên Trung Quốc nhằm tìm cách can thiệp vào các vấn đề khu vực. Trước những gọng kìm quốc tế, thế nhưng Trung Quốc vẫn bền bỉ theo đuổi chính sách quân sự cứng rắn với những khu vực mà Bắc Kinh tuyên bố chủ quyền. Một minh chứng điển hình nhất đó là hòn đảo Đài Loan vẫn hàng ngày hứng chịu từng trận diễu binh của phi đội chiến đấu cơ Trung Quốc trên vùng trời thay cho thông điệp cảnh cáo.
Trong một ghi nhận mới nhất vào hôm thứ Tư 20 tháng 10, hai máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu vụ xâm nhập lần thứ 11 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA và một máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8 đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của POA. Đáng nói là chỉ vừa ngày hôm trước 19 tháng 10, phi đội 5 chiến cơ gồm cả 4 cường kích J-16 cũng đã dàn quân trên vùng trời Đài Loan. Điều khiến giới quan sát lo ngại là liệu rằng sau những ngày nhẹ tay, quân đội Trung Quốc đang báo hiệu sẽ tái khởi động những phi vụ kỷ lục ghé thăm Đài Loan như những ngày đầu tháng 10, với hơn 149 máy bay quân sự, bao gồm cả máy bay chiến đấu và máy bay ném bom. Theo G. Michael Cohn, thành viên cấp cao của Viện Đài Loan Toàn cầu có trụ sở tại Đài Bắc cho biết, Bắc Kinh đã đe dọa chiến tranh chống lại Đài Loan trong nhiều thập kỷ. Nhưng điều đã thay đổi trong những năm gần đây là Bắc Kinh cuối cùng cũng có đủ khả năng để biến lời răn đe thành hành động. Từ lâu, Trung Quốc đã điều các máy bay chiến đấu đến gần Đài Loan, nơi sinh sống của 23,5 triệu dân, để làm kiệt quệ lực lượng không quân của hòn đảo, kiểm tra khả năng phòng thủ của hòn đảo, hoặc để thay cho lời cảnh cáo, bày tỏ sự không hài lòng với những động thái ở Đài Loan, chẳng hạn như các cuộc tập trận hay liên kết với các tổ chức nước ngoài. Nhưng đáng nói là số lượng các phi vụ quân sự đã tăng vọt bắt đầu từ năm ngoái, khuấy đảo vùng trời của Đài Loan gần như hàng ngày. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam. Các chuyên gia cho rằng các cuộc diễn tập quân sự gần đây của Trung Quốc thực chất nhắm vào Đài Loan chỉ là bề nổi, còn ý đồ sâu xa rộng lớn hơn đó là nhắm vào cộng đồng quốc tế, từ Mỹ, Nhật cho đến bất kỳ quốc gia tổ chức nào đang thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ hơn đối với hòn đảo này. Trước những hành động quân sự cứng rắn của Trung Quốc, ông Nicholas Burns, người vừa được Tổng thống Joe Biden bổ nhiệm làm đại sứ Mỹ tại Trung Quốc, khẳng định rằng Trung Quốc là một quốc gia hiếu chiến và không đáng tin cậy. Do đó, ông Burns nhấn mạnh việc tăng cường khả năng phòng thủ của Đài Loan trước mối đe dọa xâm lược của Trung Quốc nên là ưu tiên của Mỹ. Phát biểu trước Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Hoa Kỳ, nơi sẽ xác nhận việc bổ nhiệm chức vụ của mình, ông Nicholas Burns tố cáo những cuộc xâm nhập gần đây của các máy bay chiến đấu Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan là một hành vi đặc biệt đáng phản đối. Ông Burns nói, chúng tôi chắc chắn không thể tin tưởng người Trung Quốc về vấn đề Đài Loan. Trách nhiệm của chúng tôi là biến Đài Loan trở thành một thành trì kiên cố khó động vào. Ứng viên tân đại sứ Mỹ còn cáo buộc chính phủ Trung Quốc bành trướng thế lực, hung hăng trong chiến lược giao tranh với Ấn Độ ở vùng biên giới dài trên dãy Himalaya, cũng như gây căng thẳng với các nước tranh chấp ở khu vực Biển Đông và Biển Hoa Đông. Một điều quan trọng mà ông Burns nhấn mạnh đó là không nên đánh giá quá cao sức mạnh của Trung Quốc, bởi Trung Quốc không có đồng minh thực sự, gần như là cô độc trong cuộc đối đầu với thế giới. Liên quan đến cuộc đối đầu không khoan nhượng ở biên giới Ấn Độ và Trung Quốc, quân đội New Delhi mới đây đã tăng cường hỏa lực ở khu vực phía đông đường kiểm soát thực tế LAC, mặc dù xác định trọng tâm cuộc chiến có thể là ở khu vực phía tây Đông Ladakh. Trong đó, lục quân nước này đã nâng cấp pháo Bofors, phòng không cổ điển chủ lực và trang bị thêm lựu pháo chiến trường siêu nhẹ Howitzer M777 mới. Được biết, Ấn Độ đã đặt mua khoảng 145 khẩu M777, hơn một nửa trong số đó đã được giao. Bắt đầu từ năm ngoái, các loại vũ khí siêu nhẹ này đã được triển khai ở khu vực phía đông. Trung tướng Sajak Kumar, người đứng đầu một lữ đoàn pháo binh trong khu vực Tawan cho biết, lựu pháo siêu nhẹ M777 có một ưu điểm so với pháo Bofors. Thứ nhất, pháo M777 tấn công chính xác hơn Bofors. Thứ hai, M777 có thể triển khai ở những địa điểm mà các loại súng cũ hơn, nặng hơn rất khó sử dụng. Bằng trực thăng Chinook, không quân có thể tải các lựu pháo siêu nhẹ đến thung lũng một cách dễ dàng, thậm chí tiến xa hơn là đến gần LAC, tùy theo yêu cầu. Thứ ba, bầu khí quyển ở các khu vực có độ cao lớn như Tawan tạo ra sức cản không khí thấp hơn, cho phép M777 tăng tầm hoạt động vượt qua 40 km. Tuy nhiên, lục quân vẫn nâng cấp Bofors bằng cách trang bị các hệ thống tự động mới hơn, cải thiện độ chính xác, tốc độ bắn và triển khai chúng tại các khu vực phía trước của LAC. Chỉ vài tháng trước đó, loại pháo này cũng đã được quân đội Ấn Độ triển khai ở khu vực cách LAC gần 15 km, với tầm bắn khoảng 3,5 km. Chúng đã được trang bị các cảm biến điện quang có độ phân giải cao với các camera ảnh nhiệt, radar đo tốc độ đầu nòng để tăng độ chính xác khi bắn. Tất cả những cải tiến và nâng cấp này được cho là đã nâng cao năng lực phòng thủ và tấn công của quân đội Ấn Độ lên rất nhiều trong tình huống đụng độ với Trung Quốc ở phía đông. Bắc Kinh cũng đang củng cố và tân trang binh lực của mình ở khu vực biên giới. Tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng hôm 19 tháng 10 đưa tin rằng Trung Quốc cũng đã triển khai hơn 100 bệ phóng tên lửa tầm xa tiên tiến tới biên giới tầm cao với Ấn Độ.
Các bộ trưởng quốc phòng của nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã thông qua một kế hoạch tổng thể mới nhằm bảo vệ liên minh trước bất kỳ cuộc tấn công tiềm tàng nào của Nga trên nhiều mặt trận vào hôm 21 tháng 10. Trong đó, liên minh nhấn mạnh nhiệm vụ ngăn chặn mối đe dọa từ Moscow bên cạnh việc kiềm tỏa Bắc Kinh. Theo một số nguồn tin, những kế hoạch vừa được đề ra vượt qua mọi chiến lược phòng thủ mà NATO hiện có. Trong đó, tổ chức sẽ tăng cường chuẩn bị cho bất kỳ cuộc tấn công đồng thời nào ở khu vực Baltic và Biển Đen bằng vũ khí hạt nhân, an ninh mạng hay từ không gian. Điện Kremlin cho rằng việc NATO hành động thái quá như vậy sẽ gây bất ổn cho an ninh châu Âu. Các quan chức Mỹ, các nhà ngoại giao NATO và các cựu quan chức nói rằng kế hoạch triển khai chiến lược răn đe và phòng thủ ở khu vực châu Âu Đại Tây Dương là cần thiết trong bối cảnh Nga đang tăng cường phát triển các hệ thống vũ khí tiên tiến và triển khai quân đội khí tài đến sát biên giới của các quốc gia đồng minh. Một quan chức cấp cao của chính phủ Hoa Kỳ cho biết các cuộc đụng độ trên có thể xảy ra cùng một lúc và trên nhiều mặt trận. Điều đó thực sự đòi hỏi NATO phải có kế hoạch tổng thể. Mối quan ngại của NATO không phải là không có cơ sở, khi vào tháng 5 vừa qua, Nga đã điều động khoảng 100.000 quân đến khu vực biên giới với Ukraine, con số cao nhất kể từ khi Moscow sáp nhập Crimea vào năm 2014. Đến tháng 9, Nga đã sử dụng các robot chiến đấu mới trong các cuộc tập trận quân sự lớn với đồng minh Liên Xô cũ là Belarus, khiến các đồng minh Baltic phải hoảng sợ. Moscow cũng đang phát triển siêu vũ khí với việc nâng cấp hoặc thay thế các hệ thống vũ trụ quân sự của Liên Xô để có khả năng tấn công vệ tinh trên quỹ đạo, phát triển các công nghệ dựa trên trí tuệ nhân tạo để phá vỡ hệ thống chỉ huy của đối thủ. Nước này cũng đã thử nghiệm tên lửa hành trình siêu thanh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân vào năm 2018. Cựu tướng Hoa Kỳ Ben Holt, người chỉ huy lực lượng quân đội Mỹ ở châu Âu từ năm 2014 đến năm 2017, nói với Reuters rằng ông hy vọng kế hoạch chiến lược sẽ nâng cao khả năng phòng thủ tập thể của NATO, an ninh ở khu vực Biển Đen sẽ được củng cố vững chắc hơn. Đối với tôi, Biển Đen là điểm nóng có khả năng xảy ra giao tranh hơn vùng Baltic. Ông nói và lưu ý rằng các đồng minh lớn như Anh và Pháp đang ít hiện diện ở Biển Đen do đang tập trung nhiều hơn vào xung đột ở Syria. Cựu quan chức cấp cao của NATO Jamishi cho rằng kế hoạch này góp phần củng cố mũi dùi vào Nga trong bối cảnh Mỹ, Anh và Pháp đang phát triển các chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, chú trọng kiềm hãm tham vọng bành trướng của Trung Quốc. Hôm 20 tháng 10, trong chuyến thăm Romania, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin đã cam kết sẽ tăng cường liên lạc và hợp tác quân sự với các đối tác trong khu vực Biển Đen. Cụ thể, trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Romania Nicolae Ciucă, ông Austin phát biểu, quân đội Mỹ sẽ hiện diện tại Romania với khoảng 1.000 binh sĩ thông qua luân chuyển và tiếp tục hỗ trợ Romania, Bulgaria, Ukraine và Georgia tăng cường năng lực hàng hải. Tại cuộc gặp với Tổng thống Romania Klaus Iohannis, vị Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ bày tỏ mối quan tâm ngày càng tăng của Hoa Kỳ đối với việc tiếp tục phát triển và đa dạng hóa quan hệ hợp tác với quốc gia vùng Balkan. Đáp lại, ông Klaus Iohannis khẳng định Romania sẽ tiếp tục là đối tác chiến lược và đồng minh đáng tin cậy của Mỹ, tham gia vững chắc vào quá trình củng cố chính trị và quân sự của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Chuyến thăm đến Romania là chặng thứ hai trong chuyến công du 3 quốc gia cùng Romania, Georgia và Ukraine của ông Austin trước khi ông tham dự cuộc họp Bộ trưởng Quốc phòng NATO kéo dài 2 ngày ở Brussels, Bỉ, bắt đầu vào ngày 21 tháng 10. Trả lời về sự vụ Triều Tiên phóng tên lửa mới nhất gần đây, Đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield đã nói trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào thứ Tư 20 tháng 10 rằng Hoa Kỳ đã đề nghị gặp Triều Tiên mà không cần điều kiện tiên quyết và nói rõ rằng Washington không có ý định thù địch với Bình Nhưỡng. Bà Thomas Greenfield nói với các phóng viên, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên phải tuân thủ các nghị quyết của Hội đồng Bảo an và đã đến lúc tham gia vào đối thoại bền vững và thực chất, hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Bà Thomas Greenfield lưu ý, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã chuẩn bị sẵn sàng để tham gia vào các hoạt động ngoại giao nghiêm túc và bền vững. Triều Tiên từ lâu đã cáo buộc Hoa Kỳ có chính sách thù địch đối với quốc gia châu Á và khẳng định nước này có quyền phát triển vũ khí để tự vệ. Triều Tiên đã phải chịu các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc từ năm 2006 và được siết chặt đều đặn trong nỗ lực cắt nguồn tài trợ cho các chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Bình Nhưỡng. Các lệnh trừng phạt đã đi kèm yêu cầu cấm phóng tên lửa đạn đạo. Phái bộ của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc ở New York đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về phát biểu của bà Thomas Greenfield. Các thành viên Hội đồng châu Âu bao gồm Pháp, Estonia và Ireland cũng hối thúc Triều Tiên tuân thủ đầy đủ các nghĩa vụ của mình theo các nghị quyết của Hội đồng Bảo an. Trước đó, truyền thông đưa tin vào hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10, Triều Tiên đã phóng thử một tên lửa đạn đạo mới từ một tàu ngầm. Mỹ và Anh đã nêu vấn đề này trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào hôm thứ Tư 20 tháng 10. Bà Thomas Greenfield nhận định với các phóng viên về vụ thử rằng đây là hành động mới nhất trong một loạt các hành động khiêu khích liều lĩnh nằm trong loạt hoạt động bất hợp pháp. Chúng vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an và chúng không thể chấp nhận được.
Trong một cuộc họp báo ở Moscow hôm thứ Tư ngày 20 tháng 10, các nhà lãnh đạo Taliban đã kêu gọi Mỹ giải phóng tài sản của Afghanistan ở nước ngoài, vì đó là tiền của người dân Afghanistan. Pakistan, Trung Quốc, Iran, Ấn Độ và các quốc gia Trung Á thuộc Liên Xô cũ đã có cuộc hội đàm cùng các quan chức Taliban tại Moscow. Hoa Kỳ không tham dự cuộc gặp với lý do hậu cần. Quyền Bộ trưởng Văn hóa và Thông tin của chính quyền Taliban, Khairullah Khairazadeh, phát biểu, tất cả quốc gia đều có cùng nguyện vọng là Mỹ chấm dứt các đòn trừng phạt tài chính lên Afghanistan, nhanh chóng khơi thông nguồn ngoại hối của quốc gia Nam Á, vì số tiền này là của người dân Afghanistan. Họ đã sống nhờ vào nguồn tiền đó, Mỹ không có quyền đóng băng khối tài sản này. Tại phiên họp, Taliban nói rằng kể từ khi trở lại nắm quyền, họ đã nỗ lực để sớm ổn định bộ máy chính phủ, tôn trọng quyền phụ nữ và nhấn mạnh họ không phải là mối đe dọa đối với bất kỳ quốc gia nào khác. Quyền Phó Thủ tướng Taliban Abdul Salam Hanafi cho biết, người dân Afghanistan có quyền được bảo vệ bởi một chính phủ được quốc tế chính thức công nhận. Việc chính quyền mới không được ủng hộ sẽ củng cố cho tư tưởng phá hoại, gây rối của một số phe phái khác, hủy hoại an ninh quốc gia. Ông cũng đề cập việc chính quyền này sẽ đảm bảo quyền phụ nữ trong khuôn khổ luật Sharia. Mỗi quốc gia có những điều kiện riêng, phụ nữ là chị em và mẹ của chúng tôi. Họ xứng đáng được kính trọng. Chúng tôi sẽ tạo điều kiện sống tốt và tôn trọng quyền của họ trong khuôn khổ của luật Sharia, ông nói. Một nỗ lực nhằm đối phó với tình hình dịch bệnh COVID-19 đang căng thẳng trở lại tại Nga. Tổng thống Vladimir Putin hôm thứ Tư ngày 20 tháng 10 đã thông qua đề xuất đóng cửa các nơi làm việc một tuần, triển khai từ đầu tháng 11. Theo Reuters, chính phủ Nga đang áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt để chống lại sự gia tăng đột biến các trường hợp và tử vong do COVID-19. Phát biểu tại một cuộc họp trên truyền hình với các quan chức chính phủ, ông Putin tuyên bố rõ sẽ đóng cửa các nơi làm việc từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 7 tháng 11, nhưng khẳng định những người lao động sẽ tiếp tục được nhận lương. Thời gian kéo dài quy định mới sẽ khác nhau đối với một số khu vực nhất định. Tổng thống Nga triển khai những nỗ lực cứng rắn này khi mà số ca tử vong vì COVID-19 trên khắp nước Nga trong 24 giờ qua đã đạt kỷ lục hàng ngày mới ở mức 1.028 ca. Số ca nhiễm mới thì vượt hơn 34.073 ca nhiễm trong 24 giờ qua. Hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10, thị trưởng Moscow đã công bố quy định ở trong nhà kéo dài 4 tháng đối với những người chưa được tiêm phòng trên 60 tuổi. Trước tình hình hệ thống chăm sóc sức khỏe căng thẳng, các nhà chức trách đang nhấn mạnh sự khẩn cấp trong nỗ lực làm chậm sự lây lan của virus bằng cách triển khai tiêm vaccine COVID-19. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một thông tin liên quan đến vị tổng thống ồn ào nhất lịch sử nước Mỹ. Cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump sẽ ra mắt ứng dụng truyền thông xã hội của riêng mình có tên là Truth Social, mạng xã hội sự thật, để chống lại các gã khổng lồ công nghệ ở thung lũng Silicon như Twitter và Facebook. Các công ty đã cấm ông Trump khỏi nền tảng của họ. Được biết, kể từ sau cuộc bạo loạn ở đồi Capitol vào ngày 6 tháng 1, các tài khoản mạng xã hội của cựu Tổng thống Mỹ đồng loạt bay màu trên nhiều nền tảng do những phát ngôn cổ suý cho bạo lực. Ông Trump đã khởi kiện yêu cầu Facebook và Twitter trả lại tài khoản cho mình, nhưng không thành và tuyên bố tung ra nền tảng truyền thông xã hội riêng. Tôi tạo ra Truth Social để chống lại sự chuyên chế của các gã khổng lồ công nghệ. Chúng ta đang sống trong thế giới mà Taliban hiện diện lớn trên Twitter, nhưng vị Tổng thống Mỹ mà các bạn yêu thích lại bị buộc im lặng. Điều này là không thể chấp nhận, ông tuyên bố vào hôm 20 tháng 10. Truth Social sẽ được ra mắt thông qua một công ty mới được sáp nhập từ tập đoàn công nghệ và truyền thông Trump, DMDG và Digital World Acquisition Group, một công ty mua lại có mục đích đặc biệt, SPAC, đã được niêm yết trên Nasdaq. Việc sáp nhập sẽ cho phép DMDG được niêm yết trên sàn giao dịch chứng khoán, cũng như tiếp cận với số tiền thu được từ Digital World từ đợt IPO của mình. Hiện việc sáp nhập vẫn chưa hoàn tất. Theo thông cáo báo chí, những vị khách được mời có thể dùng bản thử nghiệm của Truth Social vào tháng tới. Trong tương lai, DMDG dự định tung ra một dịch vụ phát trực tuyến, cũng như dịch vụ đám mây để cạnh tranh với Google và Amazon. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!